Xin chào tất cả các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa đầu Victor model là BRS711. Đầu BRS711 này thuộc series 11 của Victor, bao gồm là BRS611, BRS711 và BRS811. BRS611 là đầu recorder, BRS811 là đầu edit recorder và đầu BRS711 do nó được bắt đầu từ số 7 cho nên nó có chức năng là duplicator. Đầu BRS711 này chúng ta thấy là rất là hiếm gặp ha. Rất hiếm gặp so với model 611 và 811. Đầu này là thuộc dạng đầu duplicator chuyên dùng để ghi băng. Cho nên là đầu này chúng ta thấy là nó cái thiết kế hoàn toàn khác với lại 611 và 811. Và chức năng chính của nó chỉ để ghi băng mà thôi. Do các đầu duplicator được sử dụng rất nhiều trong các xưởng ghi băng cho nên nó phải thỏa mãn rất là nhiều yêu cầu. Có thể kể đến là nó phải tiêu thụ ít điện năng. Thứ hai là nó phải cực kỳ bền và cho chất lượng ghi băng cực kỳ tốt. Do đầu này chỉ dùng để ghi băng cho nên là sẽ không có núm sách thò để dựng phim. Các phím vận hành băng này được thiết kế rất đơn điệu, không có đèn. Và chính vì không dùng để dựng phim cho nên là không cần thiết để có counter dạng đếm số ha. Nó chỉ có counter mà dạng đếm cơ khí như vậy thôi. Việc thiết kế như vậy sẽ giúp giảm giá thành của máy. Máy này vừa ghi được băng VHS vừa ghi được băng S VHS. Đối với lại băng S VHS thì ghi được cả hai tốc độ, đó chính là SB và EB. Mặt ngoài này chỉ có một số đèn led dùng để chỉ thị các trạng thái của băng ha. Bao gồm là chiều chạy của băng nè, trạng thái stop. Đây chính là cái đèn dùng để báo máy đang hoạt động ở chế độ ghi. Rồi đây chính là các đèn led dùng để chỉ thị cái mode ở chế độ ghi băng. Đây chính là cái test point dùng để kiểm tra tín hiệu định kỳ. Ở đây có 3 đồng hồ VU, bao gồm là đồng hồ dùng để chỉ thị audio, hi-fi và normal. Và đây chính là đồng hồ dùng để quan sát mức tracking. Cũng giống như các model duplicator cổ của Victor, chẳng hạn như là BR7000 thì đầu BRS711 này có một cái cửa nhỏ phía trên mở ra để chúng ta có thể lau từ. Đây chính là bên trong của máy, bao gồm là phần bộ nguồn, phần dàn cơ và phần mạch. Để đảm bảo tiêu chí tiêu thụ ít điện năng thì phần mạch điện tử của máy được thiết kế lại. Tuy là vẫn hoạt động đủ chức năng nhưng mà nó tiêu thụ cái dòng điện rất là thấp. Ở đây khác với lại model BRS811, ở đây có thêm cái card này. Card này chính là card serial code, tức là card này sẽ nhận tín hiệu điều khiển từ một remote. Rất nhiều đầu duplicator sẽ nối với nhau rồi được điều khiển bằng một remote duy nhất dùng để đồng bộ tín hiệu. Đây chính là phần dàn cơ của máy, và dàn cơ này có một số điểm khác biệt so với lại model BRS811. Đối với máy BRS811 dùng để dựng phim thì cái tốc độ băng thay đổi liên tục, cho nên là họ sử dụng phương pháp active tension. Còn đầu BRS711 này chỉ dùng để ghi băng ha, không dùng để dựng phim, cho nên là tốc độ của băng không thay đổi trong suốt quá trình hoạt động. Vì vậy là họ đã sử dụng phương pháp căng băng bị động như vậy, sử dụng cái sợi dây bố. Việc thiết kế như vậy giúp giảm giá thành của máy cũng như là giúp giảm cái điện năng tiêu thụ của cái reel xả này. Cũng như là pin roller này sẽ không được điều khiển bằng relay mà điều khiển bằng cam. Việc thay thế relay giúp giảm dòng điện tiêu thụ ở chế độ play. Đây chính là phần trống từ của máy. Và trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 8 phép từ, bao gồm là một cặp dùng để ghi SB, một cặp dùng để ghi EB. Ngoài ra thì hi-fi đối với đầu này thì sử dụng mép đôi ha, thì tôi cũng không hiểu lý do vì sao mà họ sử dụng mép đôi cho hi-fi. Một điều khá là đặc biệt. Ở đây chính là phía sau của máy. Máy ở trên này đó chính là máy BRS711 và máy ở dưới này chính là máy BRS811. Tuy cùng kích thước nhưng mà máy BRS811 này có công suất lên đến 105W. Còn đầu BRS711 này công suất chỉ có 48W mà thôi, chỉ bằng phân nửa đầu BRS811. Tại vì đầu 711 này là đầu duplicator, hoạt động với tần suất rất là cao. Trong cái xưởng ghi băng thì họ sử dụng rất nhiều đầu này. Nếu như mà công suất thấp thì nhân cho số lượng nhiều thì họ sẽ tiết kiệm được phần lớn điện năng. Cũng giống model BRS611 và BRS811 thì model BRS711 này sử dụng nguồn biến áp, và nguồn biến áp rất là to ha, có công suất là 135VA. Tuy rằng công suất giả định của máy chỉ có 48W thôi nhưng mà công suất của biến áp đến 135VA. Việc thiết kế như vậy đảm bảo rằng biến áp này chỉ hoạt động ở nửa tải mà thôi,
giúp máy chạy bền, điện áp ổn định cũng như là chạy thời gian dài máy sẽ không bị nóng. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Do máy này không sử dụng cơ chế anti-tension cho nên ở đây sẽ không có biến áp vi sai. Đây chính là động cơ cấp xăng. Đối với máy BRS811 thì dùng động cơ Bentley DC không chổi than. Tại vì cái máy BRS811 là sử dụng dùng để dựng phim cho nên là cấp xăng sẽ quay ở nhiều tốc độ khác nhau. Còn đối với máy BRS711 này, do chỉ chạy ở một tốc độ cho nên là họ sử dụng motor DC thông thường, giống với những dàn cơ dân dụng. Ở động cơ DC này dễ điều khiển mà cũng như là cái tốc độ của nó không thay đổi nhiều và giá thành cũng rẻ nữa. Hiện máy này đang gặp lỗi. Giờ tôi bật nguồn lên nè. Khi bật nguồn lên thì chúng ta thấy là máy này giống như cái hiện trạng là bị chết với các bạn. Không lên đèn của đồng hồ VU cũng như là các đèn LED đây đều không sáng cái nào cả. Đây chính là khu vực bộ nguồn. Tôi đã tìm ra nguyên nhân rồi, cái bộ nguồn đã bị hỏng rồi các bạn. Thì ở trên đây có rất nhiều cầu chì. Bây giờ thì tôi đã phát hiện ra là có một cái cầu chì nó bị đứt. Đây có một cái cầu chì bị đứt rồi các bạn. Còn những cầu chì khác thì vẫn bình thường ha. Đây, cầu chì này bị đứt rồi. Việc thay cầu chì này cũng khá là đơn giản, tuy nhiên thì nó có sự cố gì nó mới gây đứt cầu chì. Chúng ta phải kiểm tra rõ nguyên nhân. Nếu như không thì chúng ta thay cầu chì khác vào nó lại đứt tiếp ha. Nên bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo bộ nguồn này ra và chúng ta kiểm tra mạch nguồn. Đây chính là mạch nguồn của máy. Trên vạch này sẽ có hai diode chỉnh lưu, hai tụ to và một số các IC ổn áp khác. Và ở đây chính là các cầu chì phụ ha. Thì trước khi thay cầu chì vào chúng ta sẽ kiểm tra xem tải nó có bị chập hay không. Tại vì nếu mà tải bị chập thì chúng ta thay cầu chì khác vào nó sẽ bị đứt cầu chì, cho nên chúng ta phải kiểm tra thật kỹ ha. Ở đây tôi sẽ kiểm tra cái tín hiệu ra ha. Tôi sẽ đo điện trở của tải với mát. Đây, mới thấy là có 1 ohm mà thôi. Hay có thể nói là tải nó đã bị ngắn mạch rồi. Khi mà bị ngắn mạch như vậy, nếu chúng ta thay cầu chì mới vào thì nó sẽ đứt tiếp, cho nên là chúng ta phải tìm hiểu rõ cái nguyên nhân. Sau khi dò đường mạch thì tôi đã tìm được là cái tải này nó đi đến cái connector này. Đó chính là CN3 ha. Cái connector này có 4 dây. Bây giờ chúng ta sẽ tìm đến cái tải này và tìm đến cái nguyên nhân gây chập mạch. Sợi dây tải này sẽ đi ở đây và đi xuống mạch main. Đây chính là tấm mạch motor phía dưới của máy. Thì đường tải của nó chính là CN1 chân số 2 ha. Và tôi đã dò ra nó đi vào chân số 12 của cái card này, cái jack cắm card này. Đây, chân số 12 vậy ha. Đây chính là card riu sạc vô và rum cấp xăng sạc vô. Thì cái đường tải của nó đó chính là chân số 12 của connector to ha. Chân số 12 này nó sẽ đi đến một cái sợi dây điện màu xanh dương. Sợi dây điện màu xanh dương này nó sẽ đi đến mặt cấp xăng và rum sạc vô. Đây, đó chính là cái dây này. Và cái mạch này, cái dây này nó sẽ nuôi một số cái mạch ở đây. Và nó sẽ đi ra một cái connector ở đây nữa. Thì để kiểm tra tải thì chúng ta sẽ kiểm tra tải ở khu vực này. Tôi đo ohm ở khu vực này ha. Tôi đo ohm ở khu vực này. Thì chúng ta thấy là ohm hoàn toàn bình thường ha. Hoàn toàn bình thường. Vậy có nghĩa là nó sẽ bị cái chập ở tầng tải ở ngay cái đường connector ra này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành kiểm tra ở mặt dưới lần nữa. Cái đường nguồn nó đi từ connector CN1 nè, rồi nó đi đến cái connector to của cái card này, rồi sau đó nó nuôi một số mạch trong card và nó lại đi ra cái connector nhỏ này nuôi cho một số cái mạch phía sau nữa. Thì cái mạch ở trong cái card này nó hoàn toàn bình thường, không bị chập. Vậy là có thể do nó chập ở cái đường ra này. Đường ra của nó đó chính là CN27 ha, và là chân này, chân số 3 này. Tôi sẽ đo trở kháng của chỗ này với mát.
Đây chập rồi ha. Sau khi dò dây điện thì là tôi đã tìm ra được cái sợi dây này nó nuôi một cái mạch này. Mạch đây đó chính là mạch driver của dàn cơ. Mạch này sẽ có tác dụng là điều khiển các động cơ của dàn cơ. Bây giờ chúng ta sẽ tháo tấm mạch này ra và chúng ta kiểm tra. Đây chính là tấm mạch driver. Mạch này sẽ có tác dụng là điều khiển các động cơ ha. Và chúng ta thấy là trên đây nó sẽ có hai IC. IC này dùng để điều khiển động cơ loading. IC này là điều khiển động cơ flow loading. Rồi ngoài ra nó sẽ có các cặp transistor thuận ngược ha, con xanh con đen. Và ở đây chúng ta thấy nó có 3 cặp, và 3 cặp này dùng để lái cho cái động cơ trống từ này. Đây. Thì sau khi mà tôi đã tìm tín hiệu thì là cái tín hiệu bị chập chúng ta đến từ cái CN102 ha. CN102 ở cái chân này. Và sau khi dò cái đường nguồn của mình tôi phát hiện ra là nó đi đến cái con IC cộng H này. Con IC này dùng để lái động cơ loading ha. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra tín hiệu của nó. Giờ tôi đo cái trở kháng giữa chân nguồn IC với lại mát nè. Đây, bị chập luôn rồi các bạn. Đây, vậy là nói cách khác là IC này nó đã bị hỏng rồi. Và chính vì IC này bị hỏng làm ngắn mạch cho nên nó đã làm đứt cầu chì ha. Cho dù chúng ta có thay cầu chì mới vào thì nó sẽ bị đứt tiếp. Cho nên cái việc mà cần thiết là chúng ta sẽ thay IC này. Nhưng mà IC này ít khi nào hỏng, trừ trường hợp mà máy có vấn đề mà thôi. Vậy thì cái vấn đề của nó như thế nào? Có thể là một do động cơ quá tải, hay là do quá điện áp nguồn. Thì sau khi điều tra nguyên nhân thì là tôi phát hiện ra là cái điện áp nguồn có vấn đề ha. Thì thường để nuôi cho những cái con IC này, lái động cơ này thì nó sẽ có nguồn 12V. Vậy thì tại sao cái cầu chì có nguồn 12V này bị đứt? Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau quay lại mạch nguồn. Ở đây chúng ta thấy là có những con IC STR2012, những con IC này dùng để ổn áp ha. Và trong đó có một con dùng để tạo ra điện áp 12V nuôi cho mạch động cơ. Và trước khi qua mạch động cơ nó sẽ có cái cầu chì đấy, mà cầu chì đã bị đứt rồi. Thì tôi đã tìm điều tra nguyên nhân và phát hiện ra cái con IC này có vấn đề đấy các bạn. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra Vin Vout của IC này. Vin của nó là khoảng 29V ha. Còn Vout của nó đó chính là chân này, chân số 1 nè. Thì chân số 1 của nó là 29V luôn. Đáng lẽ nó phải 12V mới đúng ha. Đây chính là IC hạ áp, nó hạ từ 29 xuống 12, nhưng bây giờ điện áp ra của nó tăng lên đến 29 luôn, bằng điện áp nguồn. Cho nên chúng ta thấy là vì cái điện áp quá cao như vậy cho nên là IC lái cầu H, IC điều khiển động cơ đã bị hỏng. Và chính vì IC là đã bị hỏng cho nên là làm đứt cầu chì ha. Cho nên chúng ta phải tìm hiểu rõ nguyên nhân. Nếu chúng ta không thay IC cộng H, chúng ta chỉ thay cầu chì thì cầu chì sẽ đứt tiếp. Còn nếu như chúng ta thay IC cộng H, chúng ta gắn vào thì nó sẽ chết IC cộng H tiếp. Mà nguyên nhân đó chính là do hỏng IC này. Chúng ta phải thay con IC này trước. Tại vì nếu như không thay IC này thì là điện áp vẫn quá cao và nó sẽ gây đứt cầu chì và cháy IC tiếp. Ngoài ra ở đây còn một cái tấm tản nhiệt nữa, và trên tấm tản nhiệt này cũng có một IC ổn áp. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau kiểm tra thêm IC này. Ở đây có thêm IC STK5730, một con IC giảm áp nữa. Vin của nó là khoảng 22V. Còn Vout của nó chỉ có 1,5V thôi các bạn. Đây, con IC này cũng bị chết rồi, đáng lẽ nó phải là 12V mới đúng ha. Thì tôi tra xong sơ đồ thì tôi thấy là con IC này chuyên dùng để cấp nguồn cho khối mạch video và audio. Cho nên là nếu IC hỏng thì cái mạch audio và video sẽ không hoạt động. Còn con IC STR2012 mà đã bị đứt lúc nãy thì là nó cấp nguồn cho mạch driver ha. Tùy mỗi IC, có IC khi mà hỏng thì nó lại nối mạch, tức là Vin sẽ bằng Vout. Còn có những mạch chẳng hạn như là của con STRK5730 này thì khi nó bị hỏng thì là điện áp nguồn sẽ gần về không ha. Mỗi IC nó có một cách hỏng riêng.
Vậy là đối với máy BRS711 này nó đã bị hỏng tổng cộng là 3 IC. Thứ nhất đó chính là IC STR2012, ổ áp 12V. Thứ hai đó chính là hỏng IC STK5730. Và IC hỏng thứ ba đó chính là IC M54544 dùng để điều khiển động cơ loading. Thì về nguyên tắc chúng ta sẽ thay 3 IC này ha. Chúng ta sẽ thay con STR2012 trước dùng để tạo ra 12V ổn định. Rồi sau đó chúng ta mới được phép là thay con IC này. Rồi sau khi thay IC này chúng ta mới được phép gắn cầu chì ha. Rồi cũng như chúng ta sẽ thay luôn IC STK 5730 này. 3 IC này hiện nay trên thị trường không còn tồn tại nữa, nguyên nhân là do đã hết hạn sử dụng ha. Cho nên là họ không còn sản xuất 3 loại IC này nữa. Ở đây tôi sẽ thay thế chúng bằng những cái mặt này. Tôi sẽ thay những IC bằng những cái module như vậy. IC STR và STK cái dòng chịu đựng của nó 2A ha, và tôi sẽ sử dụng cái module này cho ra đến 3A nó mạnh hơn, cũng như là hiệu suất cao hơn. Còn IC lái cầu hoắt M54544 thì tôi thay bằng cái module L298. Module này sử dụng IC này cũng khá là thông dụng ha, và cái dòng của IC này lên đến 2A rất là mạnh so với IC gốc, cho nên chúng ta sẽ sử dụng những cái mạch này, những cái module nhỏ như vậy chúng ta thay vào chạy nó sẽ tốt hơn.
IC M54544 là IC dùng để điều khiển động cơ và nó có 2 ngõ vào. Tổng cộng sẽ có 4 trạng thái, đó chính là quay thuận, quay ngược, thắng và trạng thái off. Trạng thái off tức là cả hai tín hiệu đầu vào đều bằng 0. Còn đối với IC L298 này thì trạng thái off không được kích bằng input mà thay vào đó sẽ kích bằng chân enable. Vì chúng ta không có tín hiệu enable này cho nên là tôi sẽ tháo cái jumper này ra và tôi sẽ hàn hai diode rời vào, tạo thành cái cổng O. Đây chính là máy của chúng ta sau khi sửa xong. Bây giờ tôi bật nguồn lên. 3 đồng hồ VO này đã sáng bình thường. Các đèn LED bây giờ đã hiển thị. Bây giờ tôi sẽ phát thử một cuốn băng, và cuốn băng này là do chính máy này ghi. Đã thấy nụ cười. Xin giới thiệu cùng quý vị cô Nguyễn Cao Kỳ Duyên. Kỳ Duyên xin kính chào quý vị. Chào anh ạ. Thật là một sự vui mừng đối với Kỳ Duyên vì hôm nay là lần đầu tiên Kỳ Duyên được thâu hình cho Paris by Night ngay tại Paris. Và để mở đầu chương trình, xin mời quý vị thưởng thức phần trình diễn của nam ca sĩ
Don Ho và The Paris by Night Dancers. Vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa đầu BRS-711. Cái lỗi này tuy không khó sửa nhưng mà nó cũng khá là vất vả ha. Thì lần sau nếu như có một cái máy nào mà bị lỗi thì tôi sẽ quay clip và chia sẻ với các bạn cách khắc phục, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.